Chào mừng mọi người ghé thăm bếp nhà MC. Trời hôm nay rất nóng nên mình sẽ làm một món bún rất thanh mát, hợp với buổi trưa nóng bức như hôm nay. Cách làm thì đơn giản nhưng không kém phần hấp dẫn. Đó là món bún đậu mắm tôm. Mình có thịt chân giò và dạ dày đã rửa sạch với muối và ướp chút gia vị. Mắm tôm, chả cốm đã làm sẵn, đậu phụ, dưa chuột và rau kinh giới. Cộng với bún nữa để mình luộc. Mọi thứ đã xong, bắt tay vào làm nào. Sau 30 phút, luộc thịt, dạ dày cùng củ hành tím trong nước lạnh. Mình sẽ chuẩn bị vớt thịt ra. Mình sẽ vớt thịt và dạ dày, bỏ vào trong nước đá lạnh, ngâm để cho thịt được trắng và được giòn. Mình sẽ vớt thịt trước dạ dày khoảng 5 phút. Sau đó, mình sẽ lấy chỗ chả cốm đã làm từ hôm trước, bỏ vào nồi chiên không dầu, hâm lại cho nóng trong 15 phút. Bún sau khi luộc để ráo, mình sẽ cuộn vào đĩa, rồi mình ép chai nước lên trên cho bún chặt lại thành từng con. Mình sẽ để đó một chút. Sau đó mình đặt chảo dầu nóng, cho đậu phụ vào rán vàng. Sau 15 phút, chả cốm đã chiên xong. Mình lấy chả ra đĩa để chờ nguội. Rồi mình lấy chút dầu ăn mới chiên đậu, cho hành tím và tỏi băm nhỏ vào vì thật là vàng, thật là thơm. Tiếp theo, mình bỏ 3 thìa canh mắm tôm vào, chưng cùng hành tỏi. Mắm dậy mùi lên, mình cho tiếp nửa thìa canh đường, cho 1 thìa canh rượu vào chung. Cuối cùng, mình bắc nồi khỏi bếp và mình cắt 1 nửa quả chanh cùng với 1 thìa canh đường cùng ớt tươi là xong. Mọi người có thể ăn mắm tôm sống hoặc mắm tôm chưng. Vì nhà mình thích mùi vị hành tỏi phi thơm cùng mắm chín nên nhà mình chưng mắm để ăn. Mọi thứ đã hoàn tất. Mình sẽ đi sửa soạn rồi ăn thôi. Mùi thơm của mắm tôm chưng hấp dẫn lắm rồi. Đây là bún đậu mắm tôm cổ truyền, chỉ có bún, đậu
mắm tôm và rau kinh giới. Còn đây nữa là bún đậu mắm tôm có đầy đủ mọi thứ. Mình trình bày cả hai cách để cả nhà mình ai muốn ăn kiểu nào cũng được. Dù ăn cách nào mình cũng thấy ngon. Khi muốn nhẹ nhàng nhanh gọn thì mình chỉ ăn bún đậu mắm tôm. Còn nếu muốn no hơn thì mình thưởng thức chả cốm cùng thịt với đậu và bún. Mọi người hãy thử cả hai và cho mình biết cảm nhận của mọi người nhé. Chúc mọi người ngon miệng. Cảm ơn mọi người.